Ong Mật Review phim xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ đưa đến cho các bạn một bộ phim Hàn Quốc vô cùng hấp dẫn. Bộ phim kể về một cô gái là thiên kim tiểu thư của một gia đình giàu có. Vì một tai nạn giao thông mà một gia đình vốn hạnh phúc mà trở thành ly tán. Người bố thì ra đi mãi mãi, người mẹ phải sống cuộc sống thực vật. Còn nhân vật chính là cô gái xinh đẹp tên Unjen. Cô không những mất đi toàn bộ ký ức mà còn bị thất lạc với người mẹ đang còn sống của mình. Con đường để cô tìm lại mẹ và lý giải sự thật cái chết của bố như thế nào, xin mời các bạn cùng đón xem nhé. Một ông lão vô gia cư bất tỉnh trong thang máy làm cô y tá giật nảy cả mình. Cô y tá tốt bụng không nói lời nào mà lập tức đưa ông tới phòng y tế. Nhưng cô không thể ngờ rằng ông lão vô gia cư này lại là một vị thần núi. Và vận mệnh sau này của cô cũng sẽ có sự biến đổi cực kỳ to lớn. Ông thần núi đã 3 năm không đánh răng đã làm cho các bác sĩ ở đây buồn nôn. Nhưng đối với cô y tá này lại khác, cô trấn an ông hãy mở to miệng hơn. Ông thần núi liếc mắt nhìn cô y tá lương thiện, có vẻ như ông đã tìm đúng người rồi. Lúc ông thần núi xuất viện, cô y tá không yên tâm nên đã bảo bác sĩ kê một đơn thuốc đưa cho ông. Sợ ông không có tiền mua thuốc, cô còn tự lấy tiền riêng của mình ra để trả tiền viện phí cho ông. Tiền thừa còn lại thì bảo ông dùng để mua cơm ăn. Ông thần núi không hiểu tại sao cô y tá lại đối xử với mình tốt như vậy. Ông hỏi cô, có phải cô thấy tôi tội nghiệp nên mới hành động như vậy? Cô y tá lại nói với ông rằng, không phải là tội nghiệp mà là cô lo lắng cho ông nên cô mới làm như vậy. Lúc này ông thần núi biết cô y tá đang có việc gấp, nên ông nhắc nhở cô gái, bây giờ chắc là cô không có thời gian tội nghiệp tôi đâu nhỉ. Cô y tá mới đột nhiên nhớ ra, vừa nãy cô đợi thang máy là do y tá trưởng tìm cô có việc gấp. Cô y tá lập tức tạm biệt ông thần núi rồi rời đi, còn ông lão thì chỉ đứng cười trừ với những món đồ lỉnh khỉnh. Y tá trưởng chỉ vào đồng hồ trên tay, trách móc cô y tá đến muộn tận nửa tiếng. Cô y tá vội vàng giải thích, vừa nãy ở thang máy cô gặp phải một ông lão không khỏe, nên mới đến muộn nửa tiếng. Nhưng y tá trưởng căn bản không tin lời giải thích của cô, sau đó lấy ra một chồng tài liệu, bảo cô phải giải quyết xong nó trước khi tan làm. Đến tận đêm muộn, cô mới tan làm về nhà. Cô buồn bã ngồi ở đại sảnh trong bệnh viện. Lúc này, ông thần núi lại xuất hiện. Ông ấy lấy ra lọ nước và mời cô uống cùng. Lúc đi ra bên ngoài, ông thần núi nhìn thấy cô y tá có vẻ không vui. Ông liền lấy cớ là bồi thường, bảo cô nói ra nguyện vọng trong lòng mình. Bất kể là chuyện gì ông cũng có thể giúp cô thực hiện. Cô y tá chỉ cười và nói, có lẽ chỉ có những vị thần mới có thể làm điều đó. Thì cô cứ nói ra ước nguyện của mình đi. Nhưng ông không ngờ cô y tá lại có tới tận 3 nguyện vọng. Nguyện vọng thứ nhất, cô y tá hy vọng có thể đoàn tụ lại với gia đình. Nguyện vọng thứ hai là muốn trở thành một cô y tá tài giỏi. Nguyện vọng thứ ba là cô hy vọng gặp được một tấm chân tình và sau đó kết hôn, xây dựng một gia đình hạnh phúc. Ông thần núi hài lòng gật đầu, sau đó ông bảo cô y tá xòe tay ra, rồi ông lấy ra một chiếc dây chuyền chìa khóa tặng cho cô. Cô y tá nhìn chiếc dây chuyền nặng trịch, bất giác nghĩ tới số mệnh bi thảm của mình. Ông thần núi nghiêm túc nói với cô, từ bây giờ trở đi, chiếc chìa khóa này sẽ thực hiện 3 nguyện vọng của cô, bắt đầu từ việc gặp lại người nhà của cô. Đúng lúc này, nữ tu chăm sóc cô ở trong tu viện tìm tới. Tu nữ tò mò không biết Unjen nửa đêm còn ở đây làm gì. Nhưng lúc Unjen quay đầu lại, cô lại phát hiện ông lão đã biến mất. Tu nữ nói với Unjen, viện trưởng của tu viện đã qua đời rồi. Trước khi viện trưởng qua đời có bảo bà giao cái này lại cho cô. Đây là số thư tay mà bố cô đã viết cho cô trong 17 năm qua. Unjen nhìn chiếc vòng cổ chìa khóa trong tay, cô nhớ lại lời ông thần núi đã nói với cô. Đây, bây giờ gặp người nhà của cô đi. Unjen nhìn chồng thư mà bố đã viết cho mình. Từ trước đến giờ cô đều không dám tin, cuộc đời của mình sẽ có kết thúc đẹp như trong truyện cổ tích. Nhưng giờ phút này cuối cùng cô cũng đã tin. Ngày hôm sau, cô đi theo địa chỉ trên bức thư để tìm bố. Quả nhiên trời không phụ người có công, cuối cùng cô cũng tìm được đến nơi. Lúc cô chuẩn bị mở cửa thì bị một nhóm côn đồ đẩy sang một bên. Unjen nghĩ người đang bị nhóm côn đồ ức hiếp là bố của mình, nên cô xông đến can ngăn. Nhưng ngay sau đó cô đã bị tống cổ ra ngoài, vừa hay lại va phải bà vợ của chủ nhà. Bà liền mắng Unjen là cái đồ mắt để ở mông. Unjen đứng dậy vội vàng xin lỗi người phụ nữ. Lúc này cô lại bị nhóm côn đồ túm lấy. Người phụ nữ nhìn thấy đồ ăn vừa mới mua đã bị giẫm nát, thì lập tức 3 máu 6 cơn. Thế là một trận đại chiến đã xảy ra, và kết quả là tất cả bọn họ đều bị đưa đến đồn cảnh sát. Lúc cảnh sát lấy lời khai đã hỏi tên của Unjen. Khi người lái xe biết được cô gái đã giúp mình trút giận tên là Unjen, ông ta rất bất ngờ. Cô thật sự là Unjen sao? Unjen nước mắt lưng tròng nhìn người lái xe. Vâng, thưa bố. Người phụ nữ ở bên cạnh cũng sững sờ. Bà hoài nghi nhìn Unjen, sau đó bà lại nhìn người chồng. Bà không hiểu chồng mình từ lúc nào đã có một đứa con gái lớn lần này lớn chuyện rồi. Vì Unjen bị mất trí nhớ, nên cô đã xem tên hung thủ gián tiếp hại chết bố ruột là bố ruột của mình. Ông Kim cảm thấy mình là một tội nhân, ông không có tư cách làm bố của Unjen. Ông quyết định kể chân tướng sự việc năm đó cho Unjen nghe. Đúng lúc này vợ của ông ta lại xuất hiện. Bà vợ tưởng rằng ông Kim đã phản bội mình, đột nhiên lộ ra một đứa con gái lớn từng này. Bà ta ném đồ vào người Unjen. Bà ta nghĩ rằng sự xuất hiện của Unjen sẽ làm đảo lộn cuộc sống của bọn họ, vậy nên bà bảo Unjen hãy mau biến đi. Unjen nghĩ rằng cô đã trưởng thành và được gặp bố một lần đã là mãn nguyện.
Lúc cô tạm biệt bố rồi rời đi, lại đúng lúc gặp được Giang Wang xuất viện về nhà. Unzen liền ngơ người. Hóa ra hai người là người quen cũ. Giang Wang là bệnh nhân của Unzen, nhưng lúc cả hai ở bệnh viện, họ lại không hề nhận ra họ đã từng chơi với nhau từ nhỏ. Giang Wang không hiểu tại sao Unzen lại gọi bố của mình là bố. Unzen bỗng nhiên hiểu ra, bây giờ cô và Giang Wang chính là anh em cùng mẹ khác cha. Giang Wang nhớ lại lúc ở trong bệnh viện, chính Unzen đã hiến máu cứu mình. Bây giờ Unzen lại trở thành em gái của mình, anh ta như sắp phát điên. Anh ta chạy đi trách bố, tại sao bố lại phản bội mẹ, vì bố mà bây giờ cả mẹ và Unzen đều bị tổn thương. Nhìn thấy bố có nỗi khổ bất đắc dĩ, vẻ mặt đầy nỗi lo âu, Giang Wang liền nói với bố, Unzen là ân nhân cứu mạng của con. Lúc con sắp chết vì bệnh xuất huyết não, là nhờ có Unzen có nhóm máu phù hợp để truyền, nên con mới sống được đến ngày hôm nay. Cùng lúc đó, Unzen vừa rời đi thì đứng dưới mưa khóc một cách hết sức đau lòng. Cô lấy chiếc dây chuyền chìa khóa mà ông thần núi đã tặng cô, xem ra nguyện vọng đoàn tụ với người nhà đã thất bại rồi. Lúc này Giang Wang đột nhiên xuất hiện, anh dẫn Unzen về nhà. Ở bên này, ông Kim đi tới trước bài vị của bố ruột Unzen để chuộc tội. Năm đó, ông ta nhẫn tâm bỏ Unzen lại trại trẻ mồ côi, nhưng bây giờ Unzen lại trở thành ân nhân cứu mạng của con trai mình. Ông Kim nghĩ rằng, đã đến lúc phải để Unzen trở về với vị trí thiên kim nhà tài phiệt rồi. Vậy nên ông liền gọi điện thoại cho lão Seo, người đã độc chiếm công ty của bố Unzen. Ông nói với ông ta Unzen đã quay trở lại, phải giúp Unzen trở về cuộc sống vốn dĩ là của cô. Nhưng người độc ác như lão Seo, cơ bản không thể nhường vị trí chủ tịch, không dễ gì mới có được này cho người khác. Vậy nên ông ta liền sai trợ lý đi thủ tiêu lão Kim. Lão Kim cũng biết được bản thân có thể không còn sống được bao lâu nữa, nên đã gọi điện thoại nói hết chân tướng, rằng lão Seo là người đã giết chết bố của Unzen cho công tố viên. Nhưng công tố viên lúc này lại đang đi tắm nên không bắt máy. Lão Kim gửi tin nhắn cho cô ta nói Unzen đang còn sống. Đúng lúc này, thuộc hạ của lão Seo đột nhiên xuất hiện bắt lão Kim đi. Điện thoại bị rơi xuống dưới đất, nội dung tin nhắn còn chưa kịp gửi đi thì bị tên thuộc hạ nhìn thấy. Công tố viên tắm xong, nhìn thấy điện thoại có rất nhiều cuộc gọi nhỡ, liền biết có chuyện không ổn nên đã gọi điện thoại lại cho lão Kim. Nhưng điện thoại đã bị tên thuộc hạ phá hỏng. Lão Kim ở bên này đang cố hết sức để thoát ra khỏi tay bọn thuộc hạ, nhưng lão vẫn không thể thoát khỏi sự an bài của vận mệnh. Ông đã xảy ra tai nạn giao thông. Không ngoài dự đoán thì chắc chắn đây là một sự cố tình. Lão Kim dùng chút sức lực cuối cùng để nói với vợ, Unzen, nhất định phải để Unzen trở về. Còn chưa nói xong, lão Kim, người duy nhất biết được thân thế của Unzen đã về chầu ông vải. Lão Seo ở bên này vẫn chưa tìm thấy Unzen thì rất tức giận. Xem ra tên thuộc hạ vẫn chưa nói với ông ta tin tức mà mình đã nhìn thấy. Hóa ra tên thuộc hạ này lại chính là cháu trai của lão Seo. Sau khi bố qua đời, cậu ta vẫn luôn bị lão Seo đối xử thậm tệ. Bây giờ xem ra tin tức mà cậu cháu trai đang giấu, cũng là vì cậu ta đã có mục đích riêng. Cậu ta muốn mượn tay của Unzen để lật đổ lão Seo. Phương pháp phỏng vấn kỳ lạ như này, tôi chắc chắn là bạn chưa từng thấy bao giờ. Mỗi một ứng viên đến phỏng vấn được phát một cái bao tải lớn, muốn lương hàng năm bao nhiêu thì bỏ bấy nhiêu viên gạch vào trong bao tải, mỗi một viên gạch trị giá 1 triệu. Người tuyển dụng nói, bỏ một viên gạch vào bao thì lương hàng năm là 1 triệu won, bỏ 10 viên thì lương hàng năm sẽ là 10 triệu won, vậy thì bỏ 100 viên vào thì sao? Các bạn tự tính đi. Dù sao các bạn bỏ bao nhiêu viên gạch vào bao thì sẽ quyết định mức lương hàng năm của bạn là bấy nhiêu. Những ứng viên phỏng vấn ở đó đều cảm thấy công ty như này chắc là điên rồi. Tuy nhiên họ có mơ cũng không ngờ tới, ngay sau đây họ sẽ hối hận nhiều như thế nào. Người tuyển dụng quy định thời gian là 5 phút kể từ bây giờ. Vừa bắt đầu, những ứng viên phỏng vấn đã cực kỳ hăng máu, liên tiếp cho gạch vào bao không biết chán, chỉ sợ mình cho vào chưa đủ. Rất nhanh đã hết thời gian, ai cũng bỏ vào đầy cả một bao, nhưng vẫn có người không hề tham lam như vậy. Unzen chỉ lấy có 1 viên. Vị công tử nhà tài phiệt Seo In-hu này thì ngay cả 1 viên cũng không lấy, bởi vì đây chính là công ty của bố anh ta, mà người bạn tốt của Unzen là Giang Wang lại nhét vào tận 35 viên gạch. Sau đó, những ứng viên phỏng vấn nghe nhà tuyển dụng nói, tiếp theo đây mọi người phải vác tất cả viên gạch trong bao lên tầng thượng, mà tòa nhà có tổng cộng 33 tầng. Nghe thấy vậy, những ứng viên phỏng vấn đều sững sờ. Nhưng điều càng làm bọn họ không ngờ tới chính là, lúc đi lên không được dùng thang máy, chỉ có thể đi thang bộ. Nếu như bây giờ dù chỉ lấy 1 viên gạch ra khỏi bao, hoặc nhận sự giúp đỡ từ người khác thì đều sẽ bị loại. Chỉ có người có thể dựa vào sức lực của chính bản thân mình, cõng lương của mình chạy tới tầng thượng của tòa nhà trong vòng 10 phút, mới có cơ hội đạt được mức lương tương xứng. Nếu như không lên được trong vòng 10 phút sẽ bị loại. Nói xong, người tuyển dụng liền đi lên tầng thượng, mà những ứng viên phỏng vấn ngay cả nhấc cái bao lên cũng làm không nổi. Bọn họ bắt đầu hối hận, có người còn lựa chọn từ bỏ. In-hu cầm chiếc bao trống rỗng của mình đi tới trước mặt Giang Wang cà khịa rằng, còn chưa bắt đầu mà đã bị loại rồi. Đúng là thảm hại. In-hu khuyên Giang Wang tốt nhất hãy từ bỏ cho đỡ phí công. Unzen nhìn thấy Giang Wang chán nản thì liền cổ vũ, anh tuyệt đối không được bỏ cuộc, nhất định phải chứng minh cho mọi người thấy tiềm năng của mình. Giang Wang liền nói, vận mệnh của tôi thì do tôi quyết định. Sau đó liền gắng sức nhấc bao tải gạch lên. Nhưng lúc sắp đến được tầng thượng lại bị In-hu đuổi theo ở phía sau. Anh ta cua tay đẩy Giang Wang xuống. Giang Wang bị ngã và ngất đi. Unzen rất nhẹ nhàng đi lên tới tầng thượng của tòa nhà.
sau đó là Inhu cũng leo lên tới nơi. Thời gian sắp hết, người tuyển dụng không nhìn thấy Giang Quang, người mà ông luôn mong đợi vẫn chưa lên đến. Ông ta sốt ruột tới độ phải tháo kính râm ra. Lúc này Giang Quang cũng vừa mới tỉnh dậy từ cơn hôn mê, nhưng bây giờ thời gian chỉ còn lại 1 phút. Unzen nghĩ rằng Giang Quang nhất định đã xảy ra chuyện, vì dựa vào tính cách của Giang Quang, lẽ ra anh phải leo lên đến nơi rồi mới đúng. Unzen thà rằng bản thân bị loại, cũng phải đi xuống dưới tìm Giang Quang. Thời gian đã bắt đầu đếm ngược, đúng vào lúc ngàn cân treo sợi tóc, Giang Quang đã vác bao tải leo lên đến nơi. Sau khi Inhu nhìn thấy Giang Quang, anh ta liền cảm thấy chột dạ, sợ rằng Giang Quang sẽ tìm tới anh ta tính sổ. Đương nhiên, Giang Quang cũng không bỏ qua cho anh ta. Anh nhảy lên sau đó đạp Inhu một cái ngã lăn ra đất. Mà cảnh này vừa hay bị bố của Inhu đang ngồi trong phòng camera giám sát nhìn thấy. Ông chủ tịch giàu có nhìn thấy con trai bị đánh thì cực kỳ tức giận. Phim chuyển cảnh, Unzen đang đi trên đường thì bắt gặp một người đàn ông đang gặp nguy hiểm về tính mạng. Cô gái lương thiện không nói lời nào đưa anh ta tới bệnh viện. Sau đó cô gái có nằm mơ cũng không ngờ, vận mệnh sẽ vì thế mà thay đổi cực kỳ lớn. Sau khi tỉnh lại, người đàn ông hỏi cô tại sao lại cứu mình. Cô gái nói anh bị thương nặng như vậy, tôi không thể bỏ anh lại đó một mình được. Người đàn ông nhìn cô gái lương thiện trước mặt thì rơi vào trầm mặc. Ngày hôm sau, Unzen đang làm việc part-time tại quán ăn thì người đàn ông tới tìm cô. Unzen không cẩn thận làm đổ cốc nước hoa quả lên người một vị khách. Cô vội vàng xin lỗi nhưng vị khách đó lại nổi giận đùng đùng, mắng Unzen không thương tiếc, còn bắt cô phải đền cho anh ta tiền quần áo. Đúng vào lúc Unzen đang không biết phải làm như thế nào, người đàn ông liền xuất hiện. Anh ta lấy ra một tờ chi phiếu 1 triệu won đưa cho vị khách. Vị khách nhìn thấy nhiều tiền như vậy liền không suy nghĩ gì, mà nhét tờ chi phiếu vào túi áo rồi rời đi. Người đàn ông tới là để báo đáp ơn cứu mạng tối qua của Unzen. Unzen căng thẳng nói đó chỉ là chuyện nhỏ, là ai thì cô cũng sẽ làm như vậy mà thôi, không cần phải báo đáp gì cả. Đợi sau này kiếm được tiền, cô sẽ trả lại tiền quần áo vừa nãy cho anh ta. Người đàn ông điều tra nên biết được, trước đây Unzen là một y tá chuyên nghiệp, bởi vì lý do đặc biệt nên mới thôi việc. Người đàn ông hỏi Unzen có muốn đổi sang một công việc có lương cao hơn không, đến chăm sóc một người bệnh nhân. Unzen không muốn làm y tá riêng nên đã từ chối. Trước lúc rời đi, người đàn ông nói, chỉ cần làm đúng 2 tháng, lương sẽ là 100 triệu won. Nếu như có thể làm lâu hơn, anh ta sẽ đưa thêm cho cô 10%. Unzen nghe xong thì cảm thấy như mình đã đi lên tới đỉnh cao của cuộc đời, lập tức ngã xuống ghế sofa. Unzen không hề suy nghĩ liền đồng ý, nhưng cô không biết rằng, bệnh nhân mà người đàn ông nhờ cô chăm sóc, lại chính là con của hung thủ đã hại chết bố ruột của cô, con trai của nhà tài phiệt, Inhu. Bởi vì chuyện đã trải qua hồi nhỏ, mà bây giờ Inhu mắc phải bệnh trầm cảm và hội chứng Tourette. Người mà Inhu sợ nhất chính là người bố giàu có của mình, chỉ cần nhìn thấy bố là sẽ phát bệnh. Ngày hôm sau Unzen đến làm việc. Lúc Inhu mở cửa ra, anh ta liền sững người. Anh ta bị nụ cười tỏa nắng của Unzen thu hút. Nhưng vào đến phòng, Inhu lại không hề thừa nhận bản thân có bệnh. Anh ta nói với Unzen, những người chăm sóc mình đã bị đuổi đi 10 mấy người rồi. Nếu như Unzen không rời đi, thì anh sẽ không nể tình cô. Nhưng vì để kiếm tiền nuôi gia đình, Unzen không muốn bỏ lỡ cơ hội lần này. Cô liền cố gắng nhẫn nhịn. Đúng vào lúc tên thiếu gia sắp đạt được mục đích, Unzen lại phản kháng lại và nói, xem ra bệnh của anh không nhẹ đâu, đã ăn sâu vào xương tủy rồi. Cô im miệng cho tôi. Đúng vào lúc hai người đang bối rối, bố của Inhu lại gọi điện thoại tới. Người mà Inhu sợ nhất chính là người bố tài phiệt này của mình, thậm chí chỉ cần nhận điện thoại của ông ta thôi cũng làm anh phát bệnh. Ông bố bảo anh ta đi tham gia buổi phỏng vấn của công ty, nói xong liền ngắt máy. Unzen nhìn thấy Inhu đang phát bệnh liền bắt đầu lo lắng. Unzen không ngờ rằng bệnh của Inhu lại nghiêm trọng như vậy. Lúc Unzen đang an ủi Inhu lại hốt hoảng bỏ chạy. Anh ta nhốt mình trong nhà tắm, cơ thể không ngừng co giật, liên tục xả nước lạnh vào người. Khi Inhu bình tĩnh lại, nghĩ rằng cô y tá riêng đã bị mình dọa chạy rồi. Đúng lúc này, Unzen đột nhiên mang theo bữa sáng vừa mới mua quay lại. Cô nhẹ nhàng nói với Inhu, loại bệnh này của anh không phải là không thể chữa khỏi. Inhu không ngờ, sau khi Unzen biết được bệnh của mình lại không hề lựa chọn rời đi, mà lại tình nguyện ở lại, hơn nữa còn có niềm tin sẽ chữa khỏi bệnh cho mình. Inhu nhìn Unzen bỗng nhiên có một cảm giác nói không nên lời. Sau đó, anh lấy ra một mẫu đơn xin việc đưa cho Unzen. Hóa ra dưới sự ép buộc của bố, Inhu phải xin việc vào công ty của nhà mình. Anh ta cũng cần Unzen ở trong công ty đó, ở bên cạnh chăm sóc cho anh ta. Không lâu sau đã đến ngày xin việc. Unzen không ngờ rằng Giang Quang cũng tham gia buổi phỏng vấn này. 17 năm xa cách nhau, vận mệnh lại một lần nữa khiến ba người bọn họ gặp lại nhau. Nhưng Giang Quang và Inhu không hề nhận ra, Unzen chính là người bạn cũ đã từng chơi rất thân với bọn họ. Công ty mà bọn họ tới phỏng vấn chính là công ty của bố ruột Unzen. Sau khi buổi phỏng vấn kỳ lạ diễn ra, chỉ có 11 người còn ở lại. May mà cả ba người bọn họ đều thông qua phỏng vấn. Lúc Inhu lái xe đưa Unzen rời đi, anh ta liền thể hiện kỹ năng lái xe của mình với cô. Unzen bị dọa tới mức run như cầy sấy. Sau khi xuống xe cô liền ngồi bệt xuống đất. Inhu không hiểu tại sao Unzen lại thành bộ dạng như này. Unzen liền nói, hồi cô còn rất nhỏ bị xảy ra tai nạn giao thông, nên không còn nhớ được gì nữa, nhưng hiện tại cô rất sợ hãi. Inhu đột nhiên nhớ ra, vào 17 năm trước, anh ta đã từng xem qua tin tức trên TV. Unzen
cô gái mà anh thích nhất cũng bị tai nạn giao thông. Anh ta hỏi bố, Unzen thực sự đã chết rồi sao? Ông bố lại nói không biết. Nhưng anh ta không hề biết bố đã lừa anh ta. Ông bố vì để có thể độc chiếm công ty của bố Unzen mà hại chết bố của cô, còn đem cô, người đã bị mất trí nhớ sau vụ tai nạn, gửi tới trại mồ côi. Bây giờ In-hu hoài nghi, người tên Unzen trước mặt, liệu có phải là Unzen mà lúc nhỏ anh ta thích hay không? Vậy nên anh ta liền gọi điện cho anh họ, bảo anh họ gửi cho anh ta sơ yếu lý lịch của Unzen. Trên sơ yếu lý lịch viết, 17 năm trước Unzen đã được đưa tới trại trẻ mồ côi. Anh ta cuối cùng cũng biết được, cô y tá riêng mà anh họ tìm tới cho mình lại chính là cô bé anh thích 17 năm trước. Buổi tối, In-hu nghĩ nếu như bị bố biết được Unzen đã quay lại rồi, bố nhất định sẽ không bỏ qua cho cô. Đúng lúc này, người bố với anh họ đột nhiên tới tìm anh. Anh ta bị dọa sợ tới mức chân tay luống cuống. Mà ở bên này, Unzen cũng đúng lúc đi tới. Hóa ra người bố vì biểu hiện của anh đối với Giang Wang ở buổi phỏng vấn hôm nay nên mới tới. Ông ta nói, muốn trở thành người tiếp quản công ty thì phải trở nên cực kỳ tàn nhẫn. Nói chuyện vài câu xong, lúc ông ta rời đi thì đúng lúc Unzen cũng tới. Không khí lúc này cực kỳ căng thẳng, Unzen vẫn không biết bản thân là thiên kim của nhà tài phiệt. Cô bảo chủ tịch, sau này cố gắng đối xử với con trai mình hiền từ một chút, như vậy mới có lợi cho bệnh tình của con trai. Ông chủ tịch không ngờ tới y tá riêng của con trai lại to gan như thế, dám nói chuyện với ông ta như vậy. Ông ta hỏi Unzen tên là gì. In-hu đứng ở bên cạnh lúc này rất căng thẳng, chỉ sợ bố sẽ biết được thân thế của Unzen. Đúng vào lúc Unzen định trả lời, anh họ ở bên cạnh lại lên tiếng hóa giải nguy hiểm. Anh ta bảo chủ tịch gọi Unzen là cô hộ lý là được rồi. Anh họ liếc mắt nhìn sang Unzen, nhưng Unzen lại không hiểu tại vì sao. Nhưng In-hu ở bên cạnh cuối cùng cũng có thể thở phào nhẹ nhõm. Chủ tịch cũng vì thế mà chưa phát hiện ra thân phận của Unzen, chỉ giáo huấn cô một trận rồi rời đi. In-hu tức giận mắng Unzen, sau này không được nhắc bất cứ đề nghị nào với bố của anh ta, nếu không sau này sẽ không để Unzen làm y tá riêng nữa. Sau đó, In-hu tức giận tới tìm anh họ. Anh ta hỏi anh họ rõ ràng biết thân phận của Unzen, tại sao lại giới thiệu Unzen làm y tá riêng cho mình, mục đích là gì? Anh họ không còn cách nào khác, chỉ có thể kể chuyện chủ tịch sai anh ta tới bắt Unzen cho In-hu biết. Hôm đó, tôi thay cậu chịu phạt xong, thì nhận được điện thoại của thuộc hạ nói đã bắt được Unzen. Lúc tôi vội vàng chạy qua đó, Unzen đã chạy thoát khỏi tay của tên thuộc hạ, vừa hay gặp được tôi. Nhưng do tôi bị mất máu quá nhiều nên bị ngất, may mà Unzen kịp thời đưa tôi tới bệnh viện. Nhìn thấy Unzen lương thiện như vậy, tôi mới không nói cho bố cậu biết là đã tìm được cô ấy. Unzen đã cứu tôi một lần, tôi không nhẫn tâm đem thân phận thật sự của cô ta nói cho bố cậu biết. Vậy nên tôi chỉ có thể giao Unzen cho cậu. Vận mệnh của cô ta nên như thế nào là do cậu quyết định. Mà đối mặt với cô gái mình đã thích từ nhỏ, In-hu nên làm như thế nào đây? Phương thức phỏng vấn của công ty này thực sự rất đặc biệt. Người tuyển dụng đã chuẩn bị 11 cái hộp bí mật lớn nhỏ khác nhau, bảo 11 người đã qua vòng phỏng vấn đầu tiên chọn. Vì đã rút kinh nghiệm từ vòng 1, chính là nhặt bao nhiêu viên gạch vào bao thì có thể giành được bấy nhiêu tiền lương, nên ứng viên phỏng vấn này nhắc nhở mọi người đừng tham quá, lựa chọn cái hộp nhỏ chắc chắn sẽ không sao, nếu không kẻo lại giống như vòng 1, những người nhét đầy bao gạch đều đã bị loại rồi. Quả nhiên, có ứng viên phỏng vấn sau khi nghe như vậy xong, liền lần lượt lấy những cái hộp nhỏ đi. Đến lượt Giang Wang, anh lại chọn cái hộp to nhất. Chỉ còn lại 2 cái hộp to như nhau, lần lượt được Unzen và In-hu cầm đi. Người tuyển dụng bảo tất cả bọn họ mở cái hộp ra. Của Giang Wang là một cái áo phao màu đỏ cam, của Unzen và In-hu đều là một đôi giày thể thao. Bên trong những chiếc hộp khác đều là những món đồ nho nhỏ không dễ bán. Cuối cùng người tuyển dụng nói, những sản phẩm này đều là sản phẩm mới của công ty, chỉ cần mọi người đem sản phẩm của mình bán cho 3 vị phỏng vấn đang đứng đằng sau lưng tôi đây là có thể thành công. Chỉ có 4 người bán được sản phẩm đầu tiên mới có tư cách để mở tủ bảo hiểm có tên của mình trong đó. Trong tủ bảo hiểm có nhiệm vụ cuối cùng mà mọi người phải hoàn thành. Lúc này, người đàn ông cao cao lấy được sản phẩm nhỏ con bắt đầu than phiền, anh ta lấy được sản phẩm bất lợi cho mình. Người tuyển dụng nổi giận nói, tất cả đều do các người tự mình lựa chọn. Bây giờ, thời gian cho mọi người chỉ có 5 ngày. Trong thời gian quy định, 4 người bán được sản phẩm đầu tiên mới có tư cách mở tủ bảo hiểm, mau hành động đi. Lúc Giang Wang cầm theo sản phẩm rời đi, lại không ngờ gặp được chủ tịch giàu có của công ty. Ông chủ tịch vừa nhìn đã nhận ra anh. Hóa ra lúc ở vòng phỏng vấn đầu tiên, chủ tịch ở trong phòng camera nhìn thấy Giang Wang đã đánh con trai ông. Vậy nên chủ tịch tức giận đi tìm người tuyển dụng, bảo người tuyển dụng lập tức loại Giang Wang ra ngoài. Người tuyển dụng nói với chủ tịch, trong vòng phỏng vấn đầu tiên, Giang Wang không hề phạm quy, để công bằng thì không thể loại Giang Wang được. Nếu như bởi vì cảm xúc riêng của chủ tịch mà loại bỏ Giang Wang, vậy thì tính công bằng của lần phỏng vấn này sẽ không còn. Không bằng dừng ngay buổi phỏng vấn lại là được. Không còn cách nào khác, chủ tịch chỉ có thể gây khó dễ cho Giang Wang. Nếu như Giang Wang có thể bán được sản phẩm cho ông ta, thì ông ta sẽ bỏ qua chuyện trước đây mà cho Giang Wang vào công ty. Người tuyển dụng còn chưa trả lời, Giang Wang đã đồng ý, nhưng điều mà Giang Wang không ngờ là anh ta đang tự đào cho mình một cái hố lớn rồi. Sau đó, cứ chỗ nào chủ tịch xuất hiện thì đều sẽ có Giang Wang tiếp thị sản phẩm của anh ta. Nhưng mỗi lần đều bị chủ tịch vô tình đuổi ra ngoài. Thậm chí, ngay cả lúc chủ tịch đang họp, Giang Wang cũng nắm lấy cơ hội, anh đột nhiên xuất hiện ở dưới ngăn bàn của chủ tịch. Chủ tịch nhìn thấy thằng nhóc có vẻ đáng thương,
ông chỉ có thể đồng ý cho Giang Quang một cơ hội. Chủ tịch nói với Giang Quang, lát nữa phải đi tới một bữa tiệc. Nếu như ở nơi đó anh có thể làm tôi cười, tôi sẽ mua sản phẩm của anh. Giang Quang theo chủ tịch tới bữa tiệc, nhưng khi đến nơi anh lập tức sững người. Hóa ra đây là đội bóng chày mà anh ta từng tham gia. Giấc mơ trở thành vua bóng chày của anh đã bị tan vỡ khi anh ở trong đội này. Anh căn bản không hề có tâm trạng đi chọc cho chủ tịch cười, mà buồn bã rời đi. Đúng vào lúc này chủ tịch lại gọi anh lại. Chủ tịch bảo anh ta làm chú hề để chọc mình cười. Giang Quang lại nhớ tới lời của người bố quá cố, chuyện gì cũng cần phải học cách nhẫn nại, và cả người mẹ đang kiếm tiền cực khổ. Giang Quang liền biến thành một chú hề, dốc sức biểu diễn ở trên sân khấu. Thành viên trong đội đều bị chọc cười, duy chỉ có một mình chủ tịch không hề cười. Sau khi biểu diễn xong, Giang Quang cực kỳ tức giận. Chỉ vì trách nhiệm gánh vác cả gia đình cực khổ, mà anh can tâm để bản thân giống như một thằng ngốc bị chủ tịch chơi đùa. Rất nhanh đã đến buổi phỏng vấn cuối cùng, nhưng vẫn không có ai bán được sản phẩm. Người phỏng vấn cổ vũ mọi người, chưa đến giờ phút cuối cùng thì ai cũng còn cơ hội. Giang Quang trước nay chưa từng biết nhận thua, anh tìm đến buổi lễ công bố sản phẩm mới của ngài chủ tịch. Giang Quang không tiếp tục lựa chọn thuận theo chủ tịch nữa, mà chuyển sang sỉ nhục ông ta. Anh nói chủ tịch thi phạt lão mã, không dạy được cấp dưới mà làm phiền cấp trên, nói ông ta túc gia chi mã, không biết địa vị của mình, tùy tiện ý kiến về người khác. Giang Quang tự tin nói với chủ tịch Seo Mi Ưng, anh sẽ dùng thiên hạ chi chí nhu để chỉ xính thiên hạ chi chí kiên, sự mềm mỏng sẽ luôn chiến thắng được cái cứng cỏi. Ngài chủ tịch bị châm chọc cho nổi giận, ông ta sai người đến lôi Giang Quang ra ngoài. Giang Quang lại tiếp tục khiêu khích nói, có phải chủ tịch sợ rồi hay không? Chủ tịch bỗng cười ầm lên và nói, sao tôi lại có thể sợ một tên ngu ngốc như cậu chứ? Nhìn thấy nụ cười đầy tự tin của Giang Quang, ngài chủ tịch biết mình đã thua rồi. Người phỏng vấn đứng ra tuyên bố một câu, vậy thì Kim Giang Quang, vòng 2 thông qua. Thế nhưng Giang Quang không thể nào ngờ được, vòng phỏng vấn này là do người phỏng vấn đặc biệt tạo ra cho anh, cũng chỉ để anh có thể lấy được bí mật trong két sắt mà người cha đã mất do tai nạn giao thông của anh để lại. Cuối cùng, trưởng ban tìm đến người phỏng vấn, anh ta đồng ý mua sản phẩm trong tay Jane. Bởi vì trong thời gian khảo hạch, Jane không biết làm thế nào mới có thể bán được sản phẩm, nên đã chạy đến phòng tài liệu, nỗ lực nghiên cứu tính năng của sản phẩm, xuất phát từ góc độ của người tiêu dùng. Trưởng ban đã nhìn thấy tất cả sự nỗ lực của cô. Trưởng ban nói với người phỏng vấn, Jane chính là người cố gắng nhất trong vòng phỏng vấn này, nên anh ta tình nguyện mua sản phẩm của cô. Ở một bên khác, In-hu đã tìm thấy mục tiêu tiếp theo. Anh nói với người đàn ông kia, bố anh chính là chủ tịch của công ty, và chủ tịch đời tiếp theo chính là anh. Vậy nên ông biết sẽ phải làm gì rồi chứ? Giang Quang cuối cùng cũng đã thông qua phỏng vấn, cùng với người nỗ lực nhất là Jane, và một In-hu được đặt cách tuyển chọn vào làm. Giang Quang mở két sắt ra, anh nhìn thấy bên trong có chiếc đồng hồ của bố lúc còn sống, cùng một tờ giấy thần bí. Lúc này đột nhiên người phỏng vấn xuất hiện, ông nói cho Giang Quang biết sự cố tai nạn giao thông ngày hôm đó của bố anh. Thì ra bố của Giang Quang muốn Jane được quay về vị trí thiên kim nhà tài phiệt, nên đã gọi điện cho chủ tịch Seo Mi Ưng, người đã độc chiếm công ty của bố Jane. Bố của Giang Quang đã lường trước được rằng chủ tịch Seo độc ác này chắc chắn sẽ không cúi đầu, nhường lại công ty mà ông ta khó khăn lắm mới cướp được. Chắc chắn ông ta sẽ giết người duy nhất biết được bí mật bị ẩn giấu này là ông. Chính vì vậy, bố của Giang Quang đã gọi điện hẹn gặp bạn thân đến nói chuyện. Khi người phỏng vấn lái xe đến nơi, đúng lúc nhìn thấy bố của Giang Quang đang bị thuộc hạ của chủ tịch Seo đuổi giết, ông lập tức đuổi theo và nhìn thấy bố của Giang Quang xảy ra tai nạn giao thông. Lúc đám thuộc hạ của ngài chủ tịch bỏ chạy đã va phải người phỏng vấn. Trên đường đến bệnh viện, bố của Giang Quang đã nói cho người phỏng vấn biết thân thế của Jane, nhưng bác sĩ lại nói người bệnh không thể tiếp tục nói chuyện nữa, nên lập tức che bình dưỡng khí lên. Bố Giang Quang chỉ đành viết thân thế của Jane lên trên giấy. Sau khi bố Giang Quang mất, người phỏng vấn không thể hiểu con số viết trên tờ giấy kia có ý nghĩa gì. Sau chuyện này, ông lại gặp được tên thuộc hạ đã truy sát bố của Giang Quang khi trước. Ông lập tức nghĩ đến cái chết của bố Giang Quang, nhất định là có liên quan đến chủ tịch công ty. Vì vậy thông qua lần phỏng vấn này, ông đã đưa Giang Quang vào công ty. Sau khi có được sự tín nhiệm của ngài chủ tịch, ông bảo Giang Quang hãy đi giải mã bí mật trên tờ giấy đó. Giang Quang nghi ngờ tờ giấy bố để lại có liên quan đến tên của ngài chủ tịch tiền nhiệm, thế nên anh đã đi nghe ngóng bài vị của ngài chủ tịch tiền nhiệm đã chết kia. Quả nhiên Giang Quang đã tìm thấy đáp án, con số ở trên giấy giống y hệt với dãy số ở trên linh vị của ngài chủ tịch. Giang Quang đột nhiên hiểu ra, cô gái tên Jane sống ở trong nhà mình, cô em gái cùng cha khác mẹ của anh bấy lâu nay, lại chính là con gái của chủ tịch tài phiệt tiền nhiệm. Giang Quang đã hoàn toàn sụp đổ, anh tìm đến người phỏng vấn và nói cho ông biết bí mật của mảnh giấy bố để lại. Giang Quang muốn đoạt lại vị trí thiên kim tài phiệt về cho Jane. Cô gái xinh đẹp này thực sự rất đáng thương. 17 năm trước vào ngày sinh nhật của cô, người bố tài phiệt không may gặp nạn. Trên đường đi tìm bố, mẹ con cô xảy ra tai nạn giao thông. Từ đó mẹ cô đã trở thành người thực vật, cũng từ đó mà cô đã mất đi ký ức. Người anh em tốt của bố cô đã độc chiếm công ty của ông và uy hiếp người tài xế lái xe cho ông đem cô đến cô nhi viện. 17 năm sau, không ngờ người mẹ sống thực vật bao năm nay lại tỉnh lại một cách thần kỳ. Vị bác sĩ sớm đã bị mua chuộc, ông ta lập tức gọi điện thông báo cho tên chủ tịch tài phiệt độc ác Seo Mi Ưng.
Chủ tịch đến bệnh viện, dùng ánh mắt đầy ác ý hỏi mẹ Jane có nhận ra ông ta là ai không. Nhưng điều mà người phụ nữ này lo lắng nhất sau khi tỉnh lại chính là cô con gái. Bà hỏi chủ tịch Seo con gái Jane của bà bây giờ đang ở đâu. Seo Mi Eun có tật giật mình, không biết phải trả lời mẹ Jane như thế nào. Sau đó, người phụ nữ lại rơi vào hôn mê một lần nữa vì cơ thể quá mức suy nhược. Vị bác sĩ đứng bên cạnh chủ tịch Seo nói rằng, năng lực nhận thức và phán đoán của người phụ nữ này hiện vẫn chưa hồi phục hoàn toàn. Nhưng chủ tịch bắt đầu chột dạ, ông ta hỏi bác sĩ rằng có khả năng hồi phục trở lại như xưa không. Bác sĩ trả lời, người phụ nữ này có thể tỉnh lại đã là kỳ tích rồi, nhưng ý chí kiên cường của bà ấy đã vượt ra khỏi phạm vi năng lực nhận thức của tôi. Sau này có thể tỉnh lại nữa hay không, tôi cũng không dám chắc. Nhưng sau khi nghe thấy lời bác sĩ này, chủ tịch Seo lập tức lộ ra biểu cảm ác độc, ông ta chậm chậm vươn tay đến cổ người phụ nữ. Đúng vào thời khắc ngàn cân treo sợi tóc này thì vị công tố viên đi vào. Mấy năm nay bà vẫn luôn điều tra chủ tịch Seo, bà nói bóng nói gió, xem ra người phụ nữ này có thể tỉnh lại, đúng là ông trời còn có mắt. Chủ tịch lúc này chỉ đành rời đi. Hôm nay, người phụ nữ lại tỉnh dậy từ cơn ác mộng, và lúc này công tố viên vẫn đang canh chừng ở bên cạnh bà. Người phụ nữ vừa nhìn đã nhận ra đây là công tố viên Oh Jung Hee. Oh Jung Hee ngạc nhiên vô cùng, xem ra người phụ nữ đã lấy lại được ý thức, nhưng ký ức của bà vẫn chỉ dừng lại ở vụ tai nạn giao thông 17 năm trước. Bà nói với công tố viên rằng, con gái bà vẫn còn ở trong xe, bảo công tố viên hãy nhanh chóng đi cứu con gái của bà. Oh Jung Hee nghe xong lập tức quan sát cẩn thận xung quanh, sau đó đóng cửa lại. Tiếp đến, công tố viên nói với người phụ nữ, vụ tai nạn giao thông đó đã là chuyện 17 năm về trước. Người phụ nữ kinh ngạc vô cùng khi biết được tin này. Công tố viên lại tiếp tục nói cho người phụ nữ biết tất cả những chuyện đã xảy ra trong 17 năm qua. Người phụ nữ nghe xong nước mắt bắt đầu tuôn rơi. Không thể nào. Sau khi tỉnh lại, cả chồng và con gái đều không còn. Đây là một đả kích vô cùng lớn đối với bà. Công tố viên động viên bà, nói bà nhất định phải chấp nhận tất cả những điều này, chỉ có như vậy mới có thể báo thù cho chồng và con gái. Nhưng hiện tại bà vẫn không thể nói cho bất kỳ ai biết được chuyện mình đã hồi phục ý thức, bởi vì tất cả nhân viên trong bệnh viện này đều là người của Seo Mi Eun. Bà vỡ òa cảm xúc, nghẹn ngào liên tục gọi tên con gái bé nhỏ Jane. Ở một bên khác, dường như Jane đã nghe thấy tiếng gọi của mẹ mình. Chiếc chìa khóa trên vòng cổ dùng để đoàn tụ với người nhà mà ông lão trước tặng cho cô cũng phát ra ánh sáng rực rỡ. Dù mất đi ký ức nhưng Jane vẫn tin rằng nhất định mẹ cô đang ở một nơi nào đó đợi cô. Sau khi bình tĩnh lại, người phụ nữ muốn công tố viên giúp bà đoạt lại công ty của chồng mình và tìm lại đứa con gái về bên bà. Vì vậy, dưới sự giúp đỡ của công tố viên, người phụ nữ âm thầm tập luyện hồi phục chức năng, nhưng vẫn bị chủ tịch Tài phiệt phát hiện ra. Chủ tịch Seo cố tình thăm dò người phụ nữ, ông ta nói trên đời này không thể nào có chuyện xảy ra kỳ tích được. Sau đó ông ta nói với công tố viên, ông ta mới là người giám hộ hợp pháp của mẹ Jane. Chủ tịch Seo không cho phép công tố viên sửa đổi phương án trị liệu của người phụ nữ, còn nói đằng nào bà ta cũng không khỏe lại được. Sau khi Seo Mi Eun đắc ý rời đi, người phụ nữ dùng ánh mắt chứa đầy hận thù nhìn về phía ông ta. Bà đã bắt đầu phản kích. Hôm nay, bà nói cho công tố viên biết một manh mối vô cùng quan trọng. Bà bảo công tố viên hãy đi tìm vợ của người tài xế trước đây, từng lái xe cho chồng bà. Có lẽ ông ấy sẽ nói cho vợ những bí mật mà ông ấy biết. Thế là công tố viên đến tìm vợ của người tài xế. Công tố viên hỏi người phụ nữ, 17 năm trước chồng cô lái xe cho nhà tài phiệt, sau khi gia đình đó gặp nạn, chồng cô có làm ra hành động kỳ lạ nào không? Người phụ nữ nói rằng bà không thấy chồng có hành động nào bất thường, chồng bà chỉ tự trách vì lỗi của mình mà ông chủ mới gặp nạn mà chết, sau đó ông mắc bệnh suốt nhiều ngày mà không nói năng gì. Đúng vào lúc người phụ nữ đột nhiên nhớ ra điều gì đó, thì chủ nhà từ đâu chạy đến đòi tiền thuê nhà, hai người bắt đầu cãi nhau ầm lên. Công tố viên thấy vậy cũng không tiện ở lại hỏi tiếp, chỉ đành nói lần sau gặp lại rồi lập tức rời đi. Buổi tối, khi đang chuẩn bị cơm, Gunja đột nhiên nhớ ra ngày hôm đó, bỗng có một cô gái từ đâu đến tìm ông xã. Cô gái đó vừa nhìn thấy chồng bà lập tức gọi bố. Cũng vì đó mà bà đã cãi nhau với ông xã một trận. Cũng vào ngày hôm đó, chồng bà bị tai nạn giao thông. Ông xã vẫn luôn dặn đi dặn lại bà nhất định phải đưa cô gái tên Jane đó trở về vị trí ban đầu. Còn chưa nói hết câu, chồng bà đã ra đi mãi mãi. Gunja đột nhiên nghĩ ra cái gì đó, bà quay người lại nhìn Jane, vừa hay đó chính là ngày Jane đến nhà mình. Dường như bà đã hiểu ra điều gì đó, hoang mang lúng túng quay về phòng bà nhớ lại 17 năm trước, ông xã cứ như mất hồn mất vía mà uống rượu, sau đó đưa cho bà một xấp tiền vô cùng dày và nói đây là tiền của sự khuất nhục. Lúc đó bà hoàn toàn không hề hiểu được ý của chồng là gì mà chỉ mải đếm tiền, bà không hề biết rằng đây chính là số tiền dùng để bịt miệng mà chủ tịch Seo đưa cho ông xã của bà. Bây giờ bà đã biết chắc chắn 17 năm trước ông xã có chuyện gì đó giấu giếm bà, vì vậy bà đã đến bệnh viện để thăm vị phu nhân của ngài chủ tịch tiền nhiệm. Hai người nói với nhau về chuyện con cái. Gunja nói rằng cậu con trai Giang Wang của bà hiện đã 27 tuổi đầu rồi, mà vẫn bận tối ngày vì chuyện phỏng vấn xin việc. Phu nhân nói rằng, nếu như con gái Jane của bà còn sống thì năm nay cũng đã 26 tuổi rồi. Nghe thấy vậy, Gunja bỗng nhiên ngẩn người, bà hỏi lại phu nhân một lần nữa, con gái của bà tên là gì cơ? Jane. Jane.
Lúc này Jane không hề biết bản thân chính là thiên kim nhà tài phiệt, mới ngày đầu tiên đi làm đã gây ra họa lớn. Cô không cẩn thận va vào khách hàng, làm bay bộ tóc giả của ông ta. Cô đang làm cái gì vậy hả? Cô gái lập tức xin lỗi vị khách đó và nói rằng mình không cố ý, cô chỉ đành đội lại bộ tóc giả cho khách hàng, nhưng ông ta lại đẩy mạnh cô một cái. Thiếu gia nhà tài phiệt ở bên cạnh, thấy người con gái mình yêu bị người ta ức hiếp liền xông lên ẩu đả. Đúng lúc này chủ tịch tài phiệt đi vào. Mọi người nhìn thấy biểu cảm này của ngài chủ tịch thì đều bị dọa cho sợ ngây người, trong lòng thầm nghĩ lần này bị đuổi việc thật rồi. Chủ tịch tài phiệt bắt cô gái phải quỳ xuống xin lỗi với vị khách kia. Ông già kia nói rằng nếu như cô không chịu quỳ xuống, thì lần này nhất định ông sẽ không ký kết hợp đồng với công ty. Lúc này Jane lại không hề hoảng loạn, mà viết gì đó lên trên giấy sau đó đưa cho vị khách trước mặt. Vị khách vừa nhìn thấy đã bị dọa cho một vố, không thể không nhìn về phía Jane. Jane nói, biển lớn sẽ không dậy sóng chỉ vì một hòn đá, đại thụ sẽ không rung lắc chỉ vì một cơn gió nhỏ. Tôi thừa nhận lỗi sai của mình, nhưng nếu chỉ vì lỗi của một nhân viên nhỏ như tôi mà hủy đi hợp đồng quan trọng lần này, tôi cho rằng đây không phải phong cách làm việc của một công ty lớn. Lão già địa Trung Hải mắng cô xin lỗi không chân thành, ông ta lựa chọn không tha thứ chấm dứt lần hợp tác lần này. Vào lúc ông ta bảo tổng giám đốc rời đi, không ngờ lại bị tổng giám đốc ngăn lại. Vào lúc tất cả mọi người đều đang ngơ ngác không hiểu chuyện gì đang xảy ra, tổng giám đốc bên kia đẩy tờ giấy Jane viết đến trước mặt chủ tịch Sale. Chỉ thấy trên tờ giấy viết 8 chữ, thiện giả không biện, biện giả không thiện. Cái này là đã đủ rồi. Cô cũng thích lão tử à? Tôi thích đạo đức kinh. Vậy sao, cha tôi cũng rất thích lão tử, tôi cũng vậy. Tôi hy vọng cô có thể vào công ty này, sau này có thể cùng cô giao dịch. Cứ như vậy, nhờ vào sự hiểu nhiều biết rộng của mình về văn hóa Trung Quốc, Jane đã hóa giải được nguy cơ trước mắt. Chủ tịch tài phiệt nhìn cô, ông ta cảm thấy cô có chút thú vị, nhưng có thế nào ông ta cũng không ngờ được, cô gái trước mắt này lại chính là cô gái mình vất vả tìm kiếm bao năm nay. Ông ta tò mò hỏi cô tên là gì. Tôi là Un Jane, thưa chủ tịch. Chủ tịch nghe xong lập tức chết lặng, ông nghi ngờ cô gái này chính là con gái của người anh em mà ông ta đã hại chết nên hỏi tên của bố cô. Thưa chủ tịch, tên của bố tôi là Kim In Be ạ. Chủ tịch đã hiểu ra tất cả mọi chuyện, ông ta nhớ lại những lời Kim In Be nói với mình trước khi xảy ra tai nạn giao thông. Đứa trẻ đó vẫn còn sống, phải để đứa trẻ đó trở về vị trí vốn có của nó, thưa chủ tịch. 17 năm trước, chính chủ tịch đã đe dọa Kim In Be, đưa cô bé bị mất trí nhớ đến cô nhi viện, loại bỏ cô bé khỏi hộ khẩu để độc chiếm công ty của cha cô bé. Bây giờ không ngờ cô bé đó lại vào công ty của mình để làm việc, ông ta quyết định hạ thủ với Jane một lần nữa. Nhưng cách làm của ông ta tiếp theo đây sẽ khiến các bạn phải kinh ngạc đến rớt hàm đấy. Hãy cùng ong mật theo dõi nhé. Người đàn ông này không hiểu tại sao chủ tịch tài phiệt lại tát mình, thì ra là ông ta đã biết được thân phận của Jane. Ông hỏi người đàn ông để Jane ở bên cạnh con trai mình là có mục đích gì. Lúc này In Hu chạy vào phòng, anh nói với bố rằng không phải lỗi của anh họ, chính anh mới là người không cho anh họ nói ra. Anh sợ sau khi bố biết được thân phận của Jane, cô sẽ bị tổn thương. Anh thích Jane, nhưng cô lại không hề biết mình chính là thiên kim tiểu thư nhà tài phiệt. Jane cũng không biết bố ruột của mình là ai. Chủ tịch tài phiệt nổi giận, mắng con trai là đồ điên. Ông ta còn nói, nếu như con còn tiếp tục bảo vệ Jane như vậy, thì cả con và bố, cả công ty đều sẽ bị hủy hoại chỉ vì Jane. Tiếp đó, chủ tịch Sale bảo cháu trai nhanh chóng thu hồi tất cả tài liệu của Jane. Còn ở bên khác, thông qua mảnh giấy mà bố để lại, Giang Wang đã tìm thấy bố ruột của Jane. Thì ra Jane không phải là em gái cùng cha khác mẹ với anh. Lúc này, thiếu gia tài phiệt sau khi biết được thân phận của Jane, anh lại lựa chọn sẽ không nói cho cô biết, mà sẽ đưa cô cùng nhau cao chạy xa bay, trốn khỏi sự truy giết của ông bố chủ tịch của mình. Nhưng Jane vốn đang thầm thương trộm nhớ Giang Wang, cô hoàn toàn không đồng ý cùng In Hu rời đi. In Hu lập tức nổi cơn ghen, anh nói cô chỉ được phép nghĩ đến một mình anh mà thôi, sau đó ném điện thoại của cô xuống đất. Đúng vào lúc này, Giang Wang đến công ty, anh cũng không hề nói cho Jane biết thân phận thật sự của cô, mà chỉ đơn giản là xoa nhẹ đầu cô an ủi. Anh bảo cô hãy ở đây chờ anh đi gặp tổ trưởng một lát rồi sẽ quay lại ngay. Giang Wang nói cho tổ trưởng biết anh đã giải được bí mật ẩn đằng sau mảnh giấy, đáp án chính là ở mã số trên linh vị của bố ruột Jane. Giang Wang cũng biết được tại sao bố anh lại để lại mảnh giấy này, bởi vì trước khi chết, bố anh từng nói với anh, hãy đưa Jane về vị trí ban đầu của cô. Cuối cùng Giang Wang cũng đã hiểu được lời của bố mình khi đó, chính là đưa Jane về vị trí thiên kim tiểu thư tài phiệt vốn thuộc về cô. Giang Wang nói với tổ trưởng, anh sẽ đòi lại tất cả những gì thuộc về Jane từ tay lão chủ tịch. Tổ trưởng nói, thông qua. Còn ở bên này, khi nhìn thấy tài liệu của Jane, chủ tịch tài phiệt lộ ra biểu cảm đầy ác ý, dường như trong đầu đang nghĩ cách để đối phó với Jane. Vì vậy ông ta kéo theo thuộc hạ tìm đến nhà của Giang Wang. Khi cả nhà Giang Wang đang ngồi ăn cơm, nhìn thấy chủ tịch tài phiệt đến, tất cả mọi người đều ngơ ngác đứng dậy. Giang Wang hỏi lý do chủ tịch đến đây, nhưng ông ta chỉ nói một câu, cả nhà cậu đều là rác rưởi. Điều này tất cả mọi người đều ngạc nhiên. Sau đó chủ tịch Sale cho người lên lôi Giang Wang đi. Sau đó ông ta đi đến trước mặt Jane bắt đầu diễn kịch. Chủ tịch lập tức ôm chầm Jane vào lòng. Lúc này mà không trao cho ông ta một cái giải Oscar,
thì quả là có lỗi với tầm trình diễn xuất này. Chủ tịch nói với Jane, 17 năm nay chú tìm con thật sự rất vất vả, không ngờ con cách chú gần như vậy mà chú lại không tìm thấy con. Xem ra lão chủ tịch đang định đổ lỗi cho người khác. Ông ta đem chuyện năm đó đe dọa, ép bố của Giang Wang phải vứt bỏ Jane đổi trắng thay đen thành, vì tiền mà bố của Giang Wang đã bỏ rơi Jane khi cô mới chỉ là một đứa trẻ. Tiếp đó ông ta nói với Jane rằng, bố ruột của cô chính là người anh em năm đó cùng ông ta thành lập công ty, nhưng không may vào một ngày mưa to, tài xế đã lái xe lao xuống biển sâu khiến cho bố cô không may mà chết. Và người tài xế này chính là bố ruột của Giang Wang. Chính vào ngày mà hai mẹ con cô đi tìm bố cô đã gặp phải tai nạn giao thông và qua đời. Không ngờ Jane lại hoàn toàn tin lời của lão chủ tịch. Cô hỏi chủ tịch, mẹ cô hiện tại còn sống hay không? Bây giờ mẹ đang ở đâu? Được đà, lão chủ tịch lại bắt đầu diễn tiếp. Ông ta nói rằng sau khi xảy ra tai nạn giao thông, mẹ cô đã trở thành người thực vật. Đáng tiếc là không lâu trước đây, bà đã rời khỏi thế gian này rồi. Nếu như có thể tìm thấy con sớm hơn, thì con sẽ có thể gặp lại mẹ ruột của mình. Tất cả những chuyện này đều là do người bố đã chết của Giang Wang. Lúc trước ông ta đều lấy cớ tìm con để moi tiền từ chú, vì vậy nên ông ta mới đưa con về nhà ông ta. Không ngờ ông ta lại làm ra chuyện đáng sợ như vậy. Bố của Giang Wang cứ như vậy đã hủy hoại cuộc đời của con. Vì vậy con nhất định phải rời khỏi cái nhà đó. Bây giờ lập tức về nhà với chú đi. Nhưng lúc này Jane lại có chút không tin tưởng lời của lão chủ tịch, vậy nên cô tìm đến mẹ của Giang Wang để xác nhận lại. Cô muốn mẹ Giang Wang nói với cô rằng tất cả những chuyện này đều không phải là sự thật. Nhưng Gunja đã biết được thân phận thật sự của Jane. Bà quỳ xuống trước mặt cô xin lỗi. Bà nói rằng hình như chồng bà chính là người đã vứt bỏ cô. Bây giờ cũng không thể lôi người chồng đã chết kia dậy để nói rõ được, nên bà chỉ có thể thay chồng mình mà hối lỗi với Jane mà thôi. Jane không dám tin và cũng không tiếp nhận nổi sự thật này, nên đã ngất xỉu ngay tại chỗ. Khi Jane tỉnh lại thì cô đã đang ở trong nhà tài phiệt. Cô đến trước linh bài của người bố ruột, nhưng nhất cử nhất động của cô đều đã bị thuộc hạ của Seo Mi-eun theo dõi. Không ngờ rằng số phận bi thảm của cô bây giờ mới bắt đầu. Cô gái quê mùa vừa mới chuyển đến gia đình nhà tài phiệt, phu nhân nhà này đã chê quần áo của cô không hề có phẩm vị gì hết. Nhưng bà đâu có biết, Jane mới chính là chủ nhân của căn nhà này. Phu nhân tài phiệt bắt Jane phải cởi bộ quần áo rẻ tiền ra, chỉ có như vậy mới có thể gột rửa sạch sẽ mọi vết tích của sự nghèo hèn suốt 17 năm qua của cô. Cô bắt buộc phải mặc đống quần áo cao quý này lên, nhưng Jane vừa nhìn đã biết vị phu nhân tài phiệt này đang sỉ nhục bản thân, cô cứ vậy mà buồn bã rời đi. Jane đến tìm Giang Wang tâm sự, cô không biết mình có thể sống ở nhà tài phiệt đến khi nào. Jane hy vọng hai người có thể quên hết ân oán đời này, như vậy sẽ có thể quang minh chính đại mà đến với nhau. Nếu như vứt bỏ tên tuổi, anh có thể yêu em không? Jane không hề từ chối nụ hôn Giang Wang, và chuyện này đã bị mẹ của Giang Wang nhìn thấy hết. Sau đó, Giang Wang nhìn Jane bằng ánh mắt thâm tình, anh muốn đưa cô đến một nơi mà không ai có thể nhận ra cô, và cùng nhau trải qua cuộc sống hạnh phúc. Nhưng vào lúc hai người rời đi, Seo Mi-eun lại sai người đến bắt Jane, còn đánh cho Giang Wang một trận. Gunja nhìn con trai đang thoi thóp nằm đấy, bà gào lên, không phải Jane đã quay lại nhà tài phiệt rồi hay sao? Tại sao lại quay lại, khiến cho mọi chuyện đến mức này? Mẹ Giang Wang cầu xin Jane nhanh chóng rời đi, hãy quay về sống tốt với mẹ của cô. Jane rất khó hiểu, vì rõ ràng chủ tịch đã nói với cô rằng mẹ ruột của cô đã chết rồi mà. Jane muốn hỏi tại sao mẹ của Giang Wang lại biết mẹ của cô, nhưng lúc này cô lại bị thuộc hạ của Seo Mi-eun ngăn lại. Thiếu gia tài phiệt chạy đến nói với Jane, nếu như không muốn cả nhà Giang Wang phải gặp nguy hiểm, thì hãy nhanh chóng cùng anh về nhà. Jane nghi ngờ nhìn về phía mẹ của Giang Wang, bà gật gật đầu với cô, như đang muốn nói với cô một điều gì đó. Lúc In-hu đưa Jane rời đi, Giang Wang từ trong hôn mê tỉnh lại, anh cầu xin Jane đừng rời đi. Jane rất muốn quay trở lại nhưng cô nghĩ đến mẹ ruột mình vẫn còn sống, cũng không thể khiến cả nhà Giang Wang bị tổn thương chỉ vì mình. Phía sau vẫn còn rất nhiều bí mật cần cô phá giải, nên cô đành cùng In-hu rời đi. Trên đường trở về, Jane hỏi In-hu, mẹ tôi thật sự đã mất rồi sao? Nhưng tại sao bố của anh lại nói với tôi rằng mẹ tôi có một cuộc sống thực vật, sau đó đã mất rồi? Hay là mẹ Giang Wang đang nói dối? In-hu không hề trả lời, dường như anh cũng đã hiểu được mục đích của bố khi đưa Jane về nhà. Về đến nhà tài phiệt, Seo Mi-eun đe dọa Jane, nếu như để ông ta phát hiện ra cô lại đi tìm người nhà Giang Wang, thì ông ta sẽ đưa cả nhà anh đến nơi không một ai có thể tìm được. Jane nghe vậy lập tức lắc đầu liên tục, cô cầu xin chủ tịch tài phiệt đừng làm vậy, cô sẽ ngoan ngoãn nghe lời không trốn ra ngoài nữa. Tiếp đó, lão chủ tịch lật mặt nhanh như lật bánh tráng, ông ta còn bảo Jane hãy coi ông ta như bố ruột, để bảo vệ cô ông ta có thể làm bất cứ điều gì. Mặc dù Jane không biết dã tâm phía sau của Seo Mi-eun, nhưng In-hu ở bên cạnh đã nhìn thấu bố mình. Sau đó, In-hu đến phòng sách chất vấn bố, anh nói rõ ràng mẹ của Jane vẫn còn đang sống sờ sờ ra đấy, tại sao bố lại nói là mẹ cô ấy đã mất rồi? Thế nhưng Seo Mi-eun lại nói với anh, trước khi có được chữ ký chuyển nhượng cổ phần của Jane, thì không thể để cô gặp được mẹ ruột. Cuối cùng In-hu cũng hiểu được tại sao bố lại đưa Jane về nhà, thì ra đều là vì muốn lợi dụng cô. Bố anh nói, nếu không phải vì vậy, thì tại sao lại phải rước thứ phiền phức đấy về nhà làm gì? Và ông ta trịnh trọng nói với con trai, đây không đơn giản là sự nghiệp, mà còn liên quan đến việc ông ấy có thể trở thành chủ nhân của công ty hay không.
bố biết con thích Jane, nếu như con tiếp tục bảo vệ Jane như vậy sẽ hủy hoại sự nghiệp của ta. Nhưng bây giờ In-hu không còn sợ ba mình nữa rồi. Anh ấy tức giận bảo cha mình là cướp công ty từ tay ba của Jane, cũng cướp đi 17 năm cuộc đời của Jane, đáng ra phải trả lại cho cô ấy phần mà cô ấy xứng đáng có, nhưng bố lại lợi dụng cô ấy. Thật đúng là một người cha đáng khinh. Kết quả không cần nghĩ cũng biết, In-hu bị bố táng cho một trận, việc này cũng khiến In-hu đổ bệnh thêm lần nữa. In-hu nằm trên đất co giật không ngừng. Mặc dù vậy, người cha cũng không có ý định bỏ qua cho In-hu. Khi ông định ra tay thêm lần nữa thì bị Jane cản lại. Jane đem hộp cứu thương đến xử lý vết thương cho In-hu. Trong não In-hu hiện về hình ảnh 17 năm trước cũng như thế này, khi đó cậu ấy cũng bắt đầu có tình cảm với Jane. Vì để giúp Jane tìm lại mẹ ruột, In-hu đã bí mật gọi điện thoại cho bác sĩ hỏi mẹ Jane đang ở phòng nào. Jane lúc này đang làm việc thì nhận được một tin nhắn ẩn danh, trên đó viết mẹ cô ấy đang ở bệnh viện nào và số phòng cụ thể. Thế là Jane nhanh chóng chạy đến bệnh viện tìm mẹ. Lúc cô ấy mở cửa phòng bệnh ra thì phát hiện không có mẹ ở trong đó. Cô ấy liền hỏi y tá đang thu dọn phòng bệnh, bệnh nhân Unzo đi đâu rồi, thì y tá lại nói ở đây căn bản không có bệnh nhân nào tên là Unzo. Cô lại chạy đến quầy lễ tân để hỏi, còn lấy cả đoạn tin nhắn trong điện thoại ra cho y tá xem, nhưng y tá vẫn nói với cô ấy rằng ở đây không có bệnh nhân nào như vậy, tin nhắn cũng không biết là ai gửi, có lẽ đó là tin nhắn rác. Nhưng Jane không biết là chủ tịch tập đoàn Tài Phiệt đã mua chuộc y tá và viện trưởng bệnh viện để chuyển mẹ Jane đi. Jane cảm thấy rất lạc lõng, cô ấy không biết mẹ rốt cuộc còn sống hay không. Đột nhiên lúc này mẹ Giang Wang xuất hiện trước mặt Jane. Bà ấy nói cho Jane biết mẹ cô ấy vẫn còn sống. Mẹ Giang Wang nói chính vào mấy ngày trước bà ấy vẫn còn ở trong phòng bệnh. Bà còn gọt táo cho mẹ Jane ăn. Nhưng bọn họ không biết rằng, cuộc trò chuyện của này đã bị thuộc hạ của chủ tịch Tài Phiệt nghe thấy. Sau đó hắn ta gọi điện báo cáo chuyện này cho chủ tịch Tài Phiệt. Nghe xong thông tin từ tên thuộc hạ, ông ta lẩm bẩm chửi thề. Đúng là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Jane về đến nhà, lão chủ tịch biết mình không thể giấu Jane lâu hơn được nữa, nên đã đẩy nhanh kế hoạch, yêu cầu Jane ký chuyển nhượng cổ phần. Từ đó mà có được cổ phần mà cha ruột cô ấy đã để lại cho cô ấy, ông sẽ sớm trở thành chủ sở hữu thực sự của công ty. Nhưng Jane nói nếu ông không cho cô biết mẹ của mình đang ở đâu thì sẽ không ký. Không còn cách nào khác, chủ tịch lại bắt đầu diễn. Ông ta trách Jane tại sao vẫn còn tin lời nói người đã lừa dối cô ấy 17 năm, mà lại không chịu tin lời của ông ta. Jane cũng không biết nên tin lời của ai nói. Trong lúc Jane đang do dự thì In-hu mở cửa xông vào. Anh ấy bảo Jane đừng ký và yêu cầu cha mình dừng lại. Lão chủ tịch này tức giận đến mức lại muốn đánh con trai, nhưng In-hu lần này không để bố muốn làm gì thì làm nữa. Từ nhỏ đến lớn anh ấy bị cha đánh rất nhiều lần, đây là lần đầu tiên anh ấy phản kháng. In-hu từ từ buông tay cha anh ấy ra, ông ấy bây giờ cũng nhận ra mình đã già rồi, không phải là đối thủ của con trai nữa. In-hu liền đưa Jane rời khỏi đó. In-hu không ngờ rằng sức lực cha mình lại yếu như thế, anh ấy sẽ không còn sợ bị cha mình đánh nữa. Ở bên khác, mẹ của Jane trong cơn hôn mê tỉnh dậy thì thấy mình đang bị trói trên giường bệnh. Trong khi bà ấy đang vật lộn trong vô vọng thì một người thần bí bước vào phòng. Người đàn ông nói rằng mình đến là để giúp bà ấy chuyển đến một phòng bệnh thoải mái hơn, và nói mình và bà ấy là cùng một ruột, sẽ cùng bà ấy chống lại lão chủ tịch Tài Phiệt. Ở bên này lão chủ tịch không có được chữ ký chuyển nhượng cổ phần, thì lộ ra khuôn mặt u ám, có vẻ như đã nghĩ ra cách khác để đối phó với Jane. Ngày hôm sau, chủ nhà tìm đến mẹ Giang Wang nói rằng Jane đã trả giá cao để mua lại tiệm mì này, và yêu cầu bà ấy ngay bây giờ phải chuyển ra khỏi đây. Sau khi Giang Wang biết chuyện, anh ấy không tin Jane có thể làm ra chuyện này, vì căn bản Jane không có nhiều tiền như vậy, chắc chắn là tên Tài Phiệt ác độc đó đã làm ra chuyện này. Sau đó Giang Wang tức giận đến tìm lão chủ tịch Tài Phiệt, lão ta kiêu ngạo nói với Giang Wang đây chỉ mới là bắt đầu, những ngày đau khổ của anh ấy vẫn còn ở phía trước. Phải nói rằng hành động của lão chủ tịch thực sự tàn nhẫn, một mũi tên trúng hai đích, lợi dụng Jane để gieo rắc mối bất hòa của bọn họ. Em gái của Giang Wang đến tìm Jane, mắng Jane là đồ vong ân bội nghĩa. Trước đây gia đình họ đối xử với cô ấy tốt như vậy, bây giờ về nhà Tài Phiệt rồi lại cắt đứt đi nguồn kinh tế của gia đình họ. Jane không còn sự lựa chọn nào khác, đành ký hợp đồng chuyển nhượng cổ phần để đổi lấy hợp đồng của quán mì. Sau đó Jane đã bí mật để bản hợp đồng đó trong tiệm mì rồi rời đi. Khi mẹ Giang Wang nhìn thấy bản hợp đồng thì rơi nước mắt, bà ấy nghĩ rằng Jane là một cô gái lương thiện. Vì để tìm kiếm thông tin của mẹ, Jane liên tục đến bệnh viện tìm hiểu, nhưng cuối cùng lại bị đuổi ra khỏi bệnh viện. Y tá của bệnh viện thấy Jane đáng thương như thế liền tốt bụng nói cho Jane biết, khi mẹ cô ấy tỉnh lại thì luôn tìm cô ấy. Mẹ cô ấy giờ đang ở phòng 806 trong bệnh viện. Sau khi nghe thấy lời của y tá, Jane không nói lời nào liền chạy vào bệnh viện. Mà lúc này ở trong phòng bệnh, In Cheo đem ảnh của Jane đưa cho bà xem và nói cho bà biết, con gái bà nghĩ rằng mẹ mình đã qua đời, còn coi Seo Mi Eun là người tốt nên đã ký hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Bây giờ thời gian gấp gáp, Seo Mi Eun muốn thông qua cuộc họp cổ đông, dựa vào cổ phần của các cổ đông, để thâu tóm công ty của người chồng quá cố của bà ấy. Trước khi hắn ta đạt được mục tiêu, hắn ta sẽ không bao giờ cho bà ấy gặp lại con gái của mình, và có thể vì chuyện này mà Jane sẽ gặp nguy hiểm. Mẹ của Jane sau khi nghe xong, bà ấy muốn đích thân ra tay ngăn chặn âm mưu của Seo Mi Eun.
Khi Intel đã cho cấp dưới đưa mẹ của Jane rời đi, Jane cũng hỏi được số phòng của mẹ. Nhưng số phận thì luôn thích trêu đùa người tốt, Jane và mẹ mình lại bỏ lỡ nhau thêm một lần nữa. Khi cô ấy vừa mở cửa phòng ra, thì vừa đúng lúc gặp Intel đang định bước ra ngoài. Nhìn thấy trong phòng trống trơn, Jane quỳ xuống cầu xin Intel đưa cô ấy đi tìm mẹ. Intel đưa Jane đến phòng làm việc của Seo Mi Eun, thì nhìn thấy mẹ Jane cũng đang ở đó và đang đánh Seo Mi Eun. Sau 17 năm cuối cùng hai mẹ con cũng gặp mặt nhau, nhưng vì quá phấn khích nên người mẹ ngất đi. Mẹ cô được đưa đến bệnh viện nhưng lại lâm vào hôn mê. Đây là lần đầu tiên sau 17 năm Jane và mẹ gặp mặt, cô ấy có rất nhiều chuyện muốn nói với mẹ. Nhìn người mẹ đang hôn mê trước mặt, tâm trạng của Jane bây giờ chỉ có thể dùng gói biểu tượng cảm xúc số 6 trên điện thoại mới có thể diễn tả được. Jane thẫn thờ ngồi bên ngoài chờ mẹ, thì lúc này một công tố viên đến thăm mẹ của Jane. Sau khi biết thân phận của Jane, bà ấy an ủi Jane. Bà ấy nói mẹ Jane là một người phụ nữ kiên cường, vì để gặp Jane, bà ấy đã kiên cường suốt 17 năm, từ một người thực vật mà tỉnh lại, và luôn kiên trì điều trị hồi phục chức năng, lần này chắc chắn sẽ tỉnh lại. Bởi vì công tố viên còn có một buổi thẩm vấn quan trọng nên bà ấy rời đi. Bà ấy, trước khi đi còn bảo Jane có bất cứ chuyện gì đều có thể gọi điện cho bà ấy. Ở trong phòng bệnh, bác sĩ nói cho Jane biết tình trạng của mẹ cô ấy bây giờ không được lạc quan, cơ hội tỉnh lại rất thấp. Lúc trước có thể tỉnh lại sau khi hôn mê đã là một kỳ tích rồi. Jane nghe thấy tin này liền trở nên suy sụp. Cô ấy vừa gặp lại mẹ mình đã trở nên như thế này. Cô ấy lại nghĩ đến Seo Mi Eun, người luôn luôn lừa mình rằng mẹ đã chết rồi, và thái độ độc ác của hắn ta với mẹ mình thật là kinh tởm. Jane không biết rốt cuộc 17 năm trước ba mẹ mình đã xảy ra chuyện gì. Thế là cô ấy đến tìm công tố viên hỏi. Cô ấy muốn biết chi tiết tại sao ba mình lại qua đời, vì sao mẹ mình trở thành người thực vật, tại sao mình lại bị bỏ rơi. Công tố viên đã kể cho Jane tất cả mọi chuyện. Sau khi biết tất cả mọi chuyện, Jane bắt đầu báo thù. Cô ấy phải lấy lại mọi thứ từ tay Seo Mi Eun. Thế là cô ấy trực tiếp đến tìm Seo Mi Eun, rồi nói ông muốn độc chiếm công ty của bố tôi, ông cố ý hại chết bố tôi đúng không? Mẹ tôi vẫn đang còn sống, tại sao lại nói mẹ tôi đã chết? Seo Mi Eun đối diện với những nghi ngờ của Jane cuối cùng cũng lộ đuôi sói. Ông ta nói rằng mẹ Jane đã trở thành một người thực vật, giống như là phế vật, sống hay chết thì cũng như nhau cả thôi. Jane không nghe nổi những lời này của Seo Mi Eun, liền tặng ông ta một cú bạt tai. Ông cầm miệng cho tôi sẽ không bao giờ tha cho ông. Tôi sẽ khiến cho ông phải chịu những đau khổ giống như tôi. Seo Mi Eun nghe xong liền tức giận túm cổ Jane và cảnh cáo cô ấy, nói bây giờ cô ấy cũng chỉ là một hòn đá nhỏ, căn bản không thể đối đầu với ông ta. Nhưng Jane lại nói, con người sẽ không bị vấp ngã bởi những ngọn đá lớn, mà chỉ bị những hòn đá nhỏ làm vấp ngã mà thôi. Tôi nhất định sẽ trở thành hòn đá nhỏ cản bước chân của ông. Seo Mi Eun bình tĩnh nói với Jane, tôi sẽ chờ cô đến trả thù tôi, nhưng cô không thể đánh bại tôi thì lúc đó cô sẽ phải chết. Sau đó Jane bước chân ra khỏi nhà tài phiệt. Nhưng mà Jane đang trong tình trạng khó khăn, thì làm sao để cô ấy có thể hoàn thành mục tiêu đây? Mời các bạn tiếp tục theo dõi nhé. Một lão già ăn mặc lôi thôi đến công ty tài phiệt, nhưng không ai có thể nghĩ rằng ông ấy là người giàu có nhất trong số những người giàu có. Những người ở đó nhìn thấy ông ấy đều tránh xa, nhưng bọn họ không biết rằng ông ấy chính là người sẽ thay đổi kết cục của công ty này trong tương lai. Đến quầy lễ tân, ông bực tức để chiếc túi lên trên bàn, sau đó hét lên và nói muốn Do Dae-sung ra đón tiếp ông ấy. Em gái ở quầy lễ tân bị khí thế của người đàn ông dọa cho sợ hãi, chỉ đành gọi điện thoại cho Do Dae-sung. Do Dae-sung ở trong phòng làm việc nhận được điện thoại lập tức đứng dậy, sợ hãi mà run lên, trách cứ tại sao em gái tiếp tân lại bảo anh ấy xuống ngay lập tức, nên bảo là anh ấy không có ở công ty chứ. Do Dae-sung nghe nói có ông lão sẽ lên trên tìm mình, thì liền cảm giác rất sợ hãi. Tâm trạng của anh ấy bây giờ giống như biểu tượng cảm xúc thứ 4 trên điện thoại. Đồng nghiệp trong phòng thấy cảm xúc của Do Dae-sung như thế này, thì cảm thấy có lẽ anh ta bị điên cũng nên. Vị đó lại đến nữa sao? Giang Wang tò mò đến hỏi cô gái, rốt cuộc là ai mà có thể khiến Do Dae-sung sợ như thế? Cô gái giải thích, hóa ra mỗi năm ông ấy đều đến tìm Do Dae-sung để sửa chiếc lều mà Do Dae-sung đã bán cho ông ấy. Chiếc lều này ông ấy đã mua 20 năm rồi, nhưng mà cái lều đó bị hỏng. Do Dae-sung đồng ý sẽ giúp ông ấy sửa lại chiếc lều cho ông ấy. Chiếc lều này Do Dae-sung bán cho ông ấy với giá 39% giá gốc, bây giờ anh ấy muốn đùn đẩy cho người khác. Anh ấy nhờ đồng nghiệp đi đối phó với ông lão đó, nhưng đồng nghiệp lại dùng nhiều lý do để từ chối, không ai ở đây muốn nhận cái nhiệm vụ này. Lúc này anh ấy nhìn về phía nhân viên mới Giang Wang. Giang Wang đồng ý sẽ giúp Do Dae-sung đến gặp ông lão kia, nhưng Giang Wang không nghĩ đến là chính ông lão ấy sẽ là ân nhân thay đổi vận mệnh của mình. Giang Wang dùng miệng lưỡi của mình để thuyết phục ông ấy, hứa sẽ giúp ông ấy sửa lều. Ông lão cầm chiếc lều lên ném vào người Giang Wang và nói, sau khi sửa xong sẽ quay lại công ty. Giang Wang nhìn chiếc lều rách nát trước mặt thì rơi vào trầm tư. Nhưng mà anh ấy vẫn không biết rằng đau khổ của anh ấy chỉ mới bắt đầu. Giang Wang đem chiếc lều đến trước mặt Do Dae-sung, anh ấy cảm thấy chỉ cần đổi hết linh kiện là được, nó đâu có khó gì đâu. Nhưng Do Dae-sung nói với anh ấy, đây là cái lều từ 20 năm trước, công ty sản xuất linh kiện của cái lều này đã dừng sản xuất rồi. Trên thế giới này căn bản không thể nào tìm được linh kiện của nó nữa. Do Dae-sung yêu cầu Giang Wang tìm cách giải quyết những chuyện này, còn anh ta thì bỏ chạy đi.
Giang Quang cũng không biết phải làm sao, bởi vì anh ấy đã đồng ý trong vòng 24 tiếng sẽ giúp ông ấy sửa xong cái lều. Mà ở bên này, Seo Mi Eun vì chuyện của công ty mà đến tìm ông lão xin giúp đỡ. Chỉ cần lấy được tiền từ ông lão, thì Seo Mi Eun mới có thể trở thành chủ thực sự của công ty. Nhưng quản gia nhà ông lão lại nói với Seo Mi Eun, ông chủ vừa đi ra ngoài không có ở nhà. Đồng thời, Jane cũng vì để lấy lại được công ty của bố mà đang chuẩn bị kế hoạch. Nhưng luật sư nói với cô ấy, cho dù đem toàn bộ cổ phần trong tay bán đi thì vẫn còn thiếu 30 tỷ, trừ khi có người sẵn sàng cho vay tiền mới có thể cạnh tranh với Seo Mi Eun. Mà người có thể lấy ra nhiều tiền như thế, chỉ có thể là ông Hoang trong truyền thuyết mới có thể làm được, nhưng người này đã nghỉ hưu từ lâu rồi, có thể tìm được ông ấy không phải là chuyện dễ. Ở bên này, Giang Quang cầm cái lều đến tìm ông lão sửa giày, cố thuyết phục ông ấy đổi một cái lều mới. Nhưng anh ấy không biết rằng, ông già trước mặt này chính là ông Hoang trong truyền thuyết. Tuy nhiên ông ấy không đồng ý đổi một cái lều mới, vì cái lều này đối với ông nó rất quý giá. Ông ấy nói cho Giang Quang biết, đây chính là món quà cuối cùng mà người con trai đã mất của ông ấy tặng cho ông. Giang Quang không muốn khiến cho ông có thêm tiếc nuối nào, nên đã quay về công ty nói với Do Dae Sung, cho dù phải làm như thế nào cũng giúp ông ấy sửa cái lều. Đúng là ông trời không phụ lòng người, Giang Quang tìm được linh kiện sửa cái lều trong một nhà kho. Giang Quang gửi lại cho ông cụ cái lều đã được sửa xong, giúp ông ấy hoàn thành ước nguyện trong nhiều năm. Ông cụ nhìn Giang Quang nở nụ cười hài lòng. Cũng vào ngày hôm đó, Giang Quang từ miệng của tổ trưởng biết được, Seo Mi Eun thông qua hội đồng quản trị sẽ được bầu làm chủ tịch công ty. Cách duy nhất để Jane có thể ngăn chuyện này lại đó chính là tiền. Cô ấy cần mua lại toàn bộ cổ phần công ty, mà người có năng lực mua lại nhiều cổ phần như thế chỉ có ông Hoang mới làm được. Chỉ cần Jane thuyết phục được người này thì có thể lên làm chủ tịch công ty. Thế là theo đề nghị của tổ trưởng, Giang Quang đến tìm ông Hoang mượn tiền giúp Jane vượt qua khó khăn. Ông Hoang đã yêu cầu Giang Quang phải làm một đảm bảo trước thì mới cho anh ấy mượn tiền. Trong khi người nghèo rất mồng tơi như Giang Quang đang nghĩ lấy cái gì ra để đảm bảo, thì anh ấy thấy linh kiện của cái lều ở trên giá. Anh ấy lập tức hiểu ra ông Hoang mà trưởng nhóm nhắc tới chính là ông già mà anh đã giúp sửa lều. Lúc này ông ấy chậm rãi quay người lại với Giang Quang. Ông chính là... Đúng, là ta, cậu nhóc này. Thanh niên nghèo Giang Quang này đã lấy mạng sống của mình ra để làm đảm bảo vay 30 tỷ từ ông Hoang, chỉ để giúp đỡ cô gái mà mình yêu lấy lại công ty từ tay Seo Mi Eun. Khi Giang Quang lấy được hợp đồng thì vui mừng chạy đến đưa cho Jane. Nhưng lúc đến nơi thì thấy Jane và con trai Seo Mi Eun đang hôn nhau. Hóa ra con trai Seo Mi Eun cũng đồng ý với Jane rằng sẽ giúp cô ấy lật đổ cha của mình miễn là Jane đồng ý ở bên anh ấy. Không còn cách nào khác, vì để Seo Mi Eun nhìn thấy Jane cũng không trốn tránh. Khi Jane đứng dậy rời đi thì cô ấy nhìn thấy Giang Quang. Tuy Giang Quang không cam tâm, nhưng vì người mình yêu nên anh ấy vẫn đưa bản hợp đồng mà anh đã dùng tính mạng của mình mới có được đưa cho Jane. Khi Giang Quang nắm lấy tay Jane, thì khoảng thời gian tươi đẹp giữa hai người cũng hiện lên trong tâm trí Giang Quang. Trên con đường này cả hai người đều trải qua rất nhiều chuyện, nhưng Giang Quang luôn ở phía sau âm thầm ủng hộ Jane, từ trước tới giờ chưa bao giờ buông tay Jane. Tuy rằng hai người không thể ở bên nhau, nhưng Giang Quang vẫn giao bản hợp đồng mà anh dùng tính mạng đổi lấy cho Jane. Anh ấy chỉ có thể giấu tình cảm của mình dành cho Jane ở trong lòng, buông tay Jane rồi lặng lẽ bước đi. Jane muốn lấy lại công ty của bố từ tay Seo Mi Eun, nên cũng chỉ có thể nhìn Giang Quang bước đi. Cô cũng giấu tình cảm của mình dành cho Giang Quang sâu vào trong tim. Jane đi đến bệnh viện trong tuyệt vọng. Cô nghĩ đến người mẹ đang hôn mê nằm trên giường bệnh. Cô cũng không biết mình làm vậy có đúng không. Cuộc sống tiếp theo của cô ấy nên chọn như thế nào đây? Cô ngồi trên ghế và bật khóc. Lúc này tổ trưởng đến tìm Jane. Anh ấy đem chuyện Giang Quang đã dùng tính mạng của mình đến tìm ông cụ, cầu xin sự giúp đỡ của ông nói cho cô ấy biết. Sau đó đưa cho cô ấy một danh thiếp và bảo cô ấy trước 7 giờ đến tìm ông Hoang theo địa chỉ này thì có thể lấy được món đồ mà mình muốn lấy. Ông Hoang là người giàu nhất trong những người giàu, ngay cả Seo Mi Eun cũng muốn tìm ông Hoang bàn chuyện đầu tư vào công ty. Nếu như trước 7 giờ sáng mai không tìm thấy ông Hoang, công ty sẽ hoàn toàn rơi vào tay Seo Mi Eun. Khi tổ trưởng rời đi thì thấy Giang Quang đang trốn trong một góc, hóa ra là Giang Quang cầu xin tổ trưởng giúp anh ấy đem chuyện này nói cho Jane. Nhìn thấy tổ trưởng đã thuyết phục được Jane, anh ấy vô cùng biết ơn tổ trưởng, sau đó bí mật đến nhìn Jane. Tuyệt đối đừng đến muộn. Nhất định phải đến đúng giờ đấy. Jane. Ngày hôm sau, Jane theo địa chỉ đó đúng giờ đến gặp ông Hoang. Lúc này Seo Mi Eun cũng đã đến đây. Giây phút ông ta nhìn thấy Jane đến đây liền bị dọa sợ. Trong lòng ông ta nghĩ, con nhà đầu chết tiệt này sao cũng đến đây. Ông Hoang mời Jane ngồi xuống và nói với Seo Mi Eun, Jane đến đây để vay tiền. Seo Mi Eun tức giận nói, lẽ nào lãi suất tôi đưa ra chưa đủ cao sao? Jane thấy thế lập tức lấy tài liệu đã chuẩn bị ra, hy vọng ông Hoang có thể giúp cô ấy bảo vệ công ty của bố mình. Bất ngờ ông Hoang nói với Jane, không cần cô bảo đảm gì cả, vì ông ấy đã nhận được bảo đảm rồi. Giang Quang giúp cô mượn tiền từ tôi, anh ta đã dùng sinh mạng của mình để làm đảm bảo rồi, vì vậy lần hợp tác này ông Hoang chỉ có thể từ chối Seo Mi Eun. Seo Mi Eun dùng ánh mắt giận dữ nhìn Jane, đến nỗi hai quả nhãn cầu suýt nữa thì rơi ra, sau đó tức giận rời đi.
Jane cũng tức giận đi tìm Giang Quang, sau đó giận dữ đá vào chân anh ấy. Jane mắng anh ấy, cuộc đời anh ấy phù phiếm như vậy sao? Sao có thể dùng tính mạng để làm bảo đảm? Anh đánh giá thấp cuộc đời của mình như vậy sao? Tuy nhiên Giang Quang lại nói với Jane, anh ấy không đánh giá thấp cuộc đời mình, mà là đặt cược toàn bộ cuộc đời mình vào cô ấy. Anh từ nhỏ đến giờ không cho em được cái gì, tất cả những gì anh có thể cho em đó chính là cuộc đời anh. Em phải đánh bại Seo Mi Eun, anh tình nguyện làm một thanh đao. Mục đích anh làm thế này là hy vọng có thể thấy nụ cười rạng rỡ của em, hy vọng em có thể hạnh phúc hơn. Đó là tất cả những ước nguyện của anh. Jane nghe xong những lời của Giang Quang cuối cùng cũng tỉnh lại. Cô ấy nghĩ đến chiếc vòng cổ mà ông lão trên núi đã tặng cho mình. Nguyện vọng đầu tiên của cô ấy là có thể đoàn tụ với gia đình. Nguyện vọng thứ hai là trở thành một điều dưỡng viên xuất sắc. Nguyện vọng thứ ba là có thể tìm được người đối xử tốt với mình. Bây giờ ước nguyện đầu tiên đã hoàn thành, cô đã tìm lại được mẹ ruột. Cô ấy cũng hiểu được Giang Quang chính là người cô ấy yêu. Vì vậy Jane đã đến tìm ông Hoang, nói với ông ấy rằng không được lấy tính mạng của Giang Quang để đổi lấy tiền. Ông Hoang cảm thấy rất nghi ngờ, nếu như Jane không có tiền vậy công ty chỉ có thể rơi vào tay Seo Mi Eun. Tuy nhiên Jane nói với ông ấy, nếu lấy Giang Quang ra là bảo đảm, bản thân mình cũng sẽ không cười như trước kia được. Jane mong ông Hoang trả lại Giang Quang cho cô ấy, bởi vì cô ấy đã tìm được cách đối phó với Seo Mi Eun. Jane quay về công ty, cô ấy tuyên bố bản thân mình bây giờ có 50% cổ phần công ty, chỉ khi toàn bộ nhân viên công ty đem cổ phần tặng lại thì mới có thể giúp bố cô ấy giữ được công ty. Seo Mi Eun sau khi biết chuyện thì rất tức giận, ông ta trút hết bực tức trong lòng lên người cấp dưới. Sau đó giận dữ mắng Incheon là một kẻ vô dụng, nếu như không xử lý được việc này thì sẽ giết ông ta. Bất ngờ Incheon tung ra những chứng cứ phạm tội trong mấy năm nay của Seo Mi Eun. Seo Mi Eun chắc chắn sẽ bị công tố viên điều tra, đến lúc đó ông ta không thể không từ bỏ chức vụ chủ tịch công ty. Giang Quang vẫn không hiểu, một người luôn trung thành với Seo Mi Eun như Incheon, bây giờ lại đứng về phía bọn họ. Nếu như vậy Incheon cũng bị điều tra. Nhưng Incheon lại nói rằng, một cô gái như Jane, cô ấy sẽ không bao giờ vì bản thân mà làm tổn thương người khác, và anh cũng không muốn làm con rối của Seo Mi Eun nữa. Quả nhiên không lâu sau, Seo Mi Eun bị công tố viên đưa đi. Nhưng trong lúc thẩm vấn ông ta đột nhiên ngất xỉu. Bác sĩ nói với In-woo, ông ta bị ung thư giai đoạn cuối đã một thời gian dài. Seo Mi Eun có thể sống đến ngày hôm nay đã là một kỳ tích. Khi mọi người nghĩ kẻ xấu cuối cùng cũng nhận báo ứng, Jane cũng lấy lại được công ty thì cô ấy đến nhà tài phiệt. Seo Mi Eun nghĩ cô ấy đến là để xem mình thảm hại như thế nào, nhưng Jane lại nói với ông ấy, tính mạng của ông ấy đang gặp nguy hiểm và phải hợp tác với bác sĩ để điều trị. Ông phải nhanh chóng hồi phục rồi đứng dậy giành lại công ty về tay, đừng lúc nào cũng phát hỏa không chịu tiếp nhận điều trị. Sau đó Jane cầm lấy tay Seo Mi Eun, lấy thiết bị y tế bắt đầu đo huyết áp cho ông ấy. Khi Seo Mi Eun hỏi Jane muốn làm gì thì cô ấy bảo sẽ tha thứ cho ông ấy. Tôi nghĩ tôi sẽ tha thứ cho chú. Cái gì? Không phải là vì chú mà là vì chính bản thân tôi. Nếu không sau này tôi sẽ hối hận. Cho nên tiếp nhận điều trị đi. Nhưng không lâu sau đó, Seo Mi Eun cũng rời khỏi thế gian. Trước khi mất ông ấy nói với con trai, cả cuộc đời này ông ấy chưa từng hối hận vì đã làm chuyện gì. Chuyện duy nhất mà ông ấy hối hận, đó chính là nếu như ban đầu kéo bố của Jane từ biển vào, thì bây giờ cách mà ông ấy rời khỏi thế gian này có thể sẽ khác đi. Không lâu sau đó mẹ của Jane cũng tỉnh lại, hai mẹ con ôm nhau, tin rằng sau này sẽ không có chuyện gì có thể ngăn cản hai mẹ con ở bên nhau nữa. 9 tháng sau, Jane quay lại với công việc ban đầu của mình, trở thành một y tá xuất sắc. Giang Quang cũng không từ bỏ lời hứa với Jane, trở thành cầu thủ bóng chày nổi tiếng. Giang Quang đến bệnh viện gặp Jane, anh hỏi lại lời hứa lúc đầu, nếu như anh trở thành vua bóng chày thì em có thể lấy anh không? Vào lúc này Jane cuối cùng cũng biết điều ước thứ ba của cô sắp trở thành hiện thực rồi, đó là tìm được người sẽ yêu mình cả đời. Bộ phim đến đây cũng kết thúc, cảm ơn mọi người đã xem và ủng hộ Ong Mật. Chúc mọi người có một cuộc sống tốt đẹp, hạnh phúc bên người thân yêu, hẹn gặp lại vào các bộ phim sau.